Chào mừng các bạn đến với video hôm nay, nơi chúng ta sẽ cùng khám phá đạo lý về lòng khoan dung và từ bi qua lăng kính của Sư Minh Tuệ. Lòng khoan dung và từ bi không chỉ là những giá trị cao quý trong giáo lý Phật giáo mà còn là những phẩm chất cốt lõi giúp con người sống bình an và hạnh phúc. Hãy cùng tìm hiểu vì sao những đức tính này lại quan trọng và làm thế nào để áp dụng chúng vào cuộc sống hàng ngày. Lòng khoan dung và từ bi là nền tảng quan trọng trong đời sống và tu tập vì những lý do sau. Mang lại bình an nội tâm. Khi thực hành lòng khoan dung và từ bi, chúng ta học cách buông bỏ sự oán giận, không phán xét và tha thứ cho người khác. Điều này giúp tâm hồn được giải thoát khỏi những cảm xúc tiêu cực và tạo ra sự an yên trong tâm trí. Xây dựng mối quan hệ hài hòa. Khoan dung và từ bi không chỉ giúp chúng ta đối xử tốt với bản thân mà còn giúp cải thiện các mối quan hệ với người xung quanh. Khi có thể tha thứ và hiểu biết, chúng ta dễ dàng tạo dựng một môi trường sống hòa hợp và ít xung đột hơn. Thúc đẩy sự phát triển tâm linh. Trong tu tập, lòng khoan dung và từ bi là những phẩm hạnh giúp hành giả phát triển tâm từ bi vô lượng, hướng tới việc giảm thiểu khổ đau và mang lại lợi ích cho tất cả chúng sinh. Đây là bước quan trọng trên con đường đạt tới giác ngộ và giải thoát trong giáo lý Phật giáo. Giúp đối mặt với thử thách cuộc sống. Trong cuộc sống đầy thử thách và biến động, sự khoan dung giúp chúng ta kiên nhẫn và bền bỉ, không dễ bị lay động trước những điều khó khăn. Từ bi khuyến khích ta hành động với tình thương, làm giảm bớt nỗi đau không chỉ cho bản thân mà còn cho những người khác. Làm gương cho người khác. Người thực hành lòng khoan dung và từ bi thường trở thành tấm gương sáng, tạo cảm hứng để người khác học hỏi và thực hành theo. Điều này góp phần lan tỏa những giá trị tích cực, làm xã hội trở nên tốt đẹp hơn. Khoan dung là sự tha thứ, chấp nhận và không phán xét người khác. Nó bao hàm việc nhìn nhận sai sót hay sự khác biệt của người khác một cách độ lượng và không phản ứng bằng sự oán giận hay chỉ trích. Khoan dung giúp chúng ta mở lòng hơn, tạo dựng các mối quan hệ chân thành và duy trì một cuộc sống hài hòa. Đó là một đức tính quan trọng trong quá trình tu tập và phát triển cá nhân, mang đến sự bình an nội tâm và làm cho cuộc sống trở nên ý nghĩa hơn. Từ bi là lòng yêu thương sâu sắc và mong muốn giảm bớt khổ đau cho mọi người. Đây không chỉ đơn thuần là sự cảm thông mà còn bao gồm những hành động thực tiễn nhằm mang lại niềm vui và sự an lành cho người khác. Từ bi giúp chúng ta phát triển một trái tim rộng mở, sẵn sàng hỗ trợ và chia sẻ niềm đau cũng như hạnh phúc với những người xung quanh. Trong giáo lý Phật giáo, từ bi là một phẩm chất thiết yếu, khuyến khích con người sống vị tha và nhân ái, tạo nên một thế giới hòa bình và tốt đẹp hơn. Có lần, một người đệ tử hỏi Sư Minh Tuệ: "Thưa Thầy, làm thế nào để con có thể sống mà không oán giận khi bị người khác đối xử bất công?" Sư Minh Tuệ mỉm cười và kể lại một câu chuyện. Có một người nông dân sống trong ngôi làng nhỏ. Một ngày nọ, con bò của ông ta bị hàng xóm vô ý làm lạc mất. Thay vì tức giận hay buộc tội, người nông dân mỉm cười và nói: "Điều này là một thử thách cho lòng khoan dung của tôi." Vài ngày sau, hàng xóm cảm động trước sự bao dung đó và tự nguyện tìm kiếm, trả lại con bò cho người nông dân. Qua hành động này, cả hai đều học được bài học về tình thương và sự cảm thông. Sư Minh Tuệ nhấn mạnh rằng khoan dung và từ bi không chỉ là những lời nói suông, mà là hành động thực sự xuất phát từ tâm. Chúng ta không thể thay đổi hành vi của người khác, nhưng chúng ta có thể thay đổi cách phản ứng của mình bằng lòng từ bi và sự tha thứ. Câu chuyện này giúp nhắc nhở rằng khoan dung và từ bi không chỉ là đức tính cần có mà còn là nền tảng cho sự bình an và hạnh phúc thật sự trong cuộc sống. Cách giữ tâm bình tĩnh và kiên nhẫn khi đối mặt với thử thách. Thực hành chánh niệm. Dành thời gian mỗi ngày để thực hành thiền hoặc chánh niệm giúp bạn nhận thức rõ ràng hơn về cảm xúc của mình. Chánh niệm giúp bạn không bị cuốn vào sự lo lắng và căng thẳng, từ đó giữ được sự bình tĩnh khi gặp khó khăn. Hít thở sâu. Khi gặp tình huống căng thẳng, việc hít thở sâu và chậm rãi giúp cơ thể giảm nhịp tim và làm dịu hệ thần kinh. Điều này giúp bạn có thể suy nghĩ sáng suốt và kiên nhẫn hơn. Nhìn nhận thử thách như một bài học. Hãy coi mọi thử thách là cơ hội để học hỏi và trưởng thành. Khi nhìn thử thách với tư duy tích cực, bạn sẽ thấy nhẹ nhàng hơn và không dễ bị mất kiên nhẫn.
Tự nhắc nhở bản thân về lòng từ bi khi đối mặt với tình huống khó khăn. Tự nhắc mình rằng tất cả chúng ta đều là con người và không ai hoàn hảo. Điều này giúp bạn dễ dàng tha thứ cho người khác và bản thân, tránh được sự căng thẳng không cần thiết. Chia nhỏ vấn đề, đôi khi thử thách lớn có thể làm bạn choáng ngợp. Chia nhỏ vấn đề thành các phần nhỏ hơn và giải quyết từng phần một giúp bạn cảm thấy dễ kiểm soát hơn và giữ được sự kiên nhẫn. Dành thời gian để suy ngẫm, hãy dành thời gian để lùi lại và suy nghĩ trước khi phản ứng. Điều này giúp bạn duy trì sự điềm tĩnh và có thể đưa ra quyết định sáng suốt hơn. Giao tiếp với sự bình tĩnh, khi phải đối mặt với mâu thuẫn, hãy lắng nghe người khác và đáp lại bằng sự kiên nhẫn và từ bi. Sự giao tiếp ôn hòa giúp giảm thiểu xung đột và giải quyết vấn đề hiệu quả hơn. Những phương pháp này không chỉ giúp bạn vượt qua thử thách với tâm thế bình tĩnh mà còn tăng cường khả năng kiên nhẫn và nuôi dưỡng lòng từ bi trong mọi hoàn cảnh. Biết cách tha thứ và đặt mình vào vị trí của người khác là một trong những cách hiệu quả nhất để nuôi dưỡng lòng từ bi và giữ vững sự bình an trong tâm hồn. Dưới đây là một số cách để thực hành điều này. Hiểu rằng tha thứ là cho chính mình. Tha thứ không có nghĩa là chấp nhận hành động sai trái hay làm ngơ trước sự bất công, mà là giải thoát bản thân khỏi gánh nặng của sự oán giận. Khi bạn tha thứ, bạn đang trao cho mình sự tự do và bình an nội tâm. Đặt mình vào vị trí của người khác, hãy thử nhìn nhận tình huống từ góc nhìn của người kia. Điều này giúp bạn hiểu được lý do hoặc hoàn cảnh dẫn đến hành động của họ. Sự đồng cảm này mở ra cánh cửa để bạn có thể tha thứ một cách chân thành và sâu sắc. Tự hỏi mình về những lần bản thân cũng cần được tha thứ. Tất cả chúng ta đều từng phạm sai lầm và mong nhận được sự tha thứ từ người khác. Khi nhớ lại những lần mình được tha thứ, bạn sẽ cảm thấy dễ dàng hơn khi tha thứ cho người khác. Thực hành lòng từ bi, tha thứ là một phần của lòng từ bi. Hãy tự nhắc nhở mình rằng mỗi người đều có những khó khăn riêng, và đôi khi họ hành động sai lầm vì họ đang trải qua những điều mà ta không biết rõ. Từ đó, sự cảm thông và sự từ bi sẽ lớn dần trong lòng bạn. Học cách buông bỏ, tha thứ không phải lúc nào cũng đến ngay lập tức, đó là một quá trình. Hãy cho bản thân thời gian để buông bỏ những cảm xúc tiêu cực, và từng bước một, bạn sẽ tìm thấy sự bình yên. Nhìn nhận lợi ích của tha thứ không chỉ làm bạn hạnh phúc hơn mà còn cải thiện sức khỏe tinh thần và thể chất. Khi buông bỏ sự oán giận, bạn giải tỏa căng thẳng và tạo điều kiện cho tâm hồn được thư thái. Tập trung vào hiện tại, đừng để quá khứ chi phối bạn. Sống trọn vẹn trong hiện tại giúp bạn dễ dàng tha thứ và tiếp tục cuộc sống với tâm thế tích cực. Biết cách tha thứ và đặt mình vào vị trí của người khác không chỉ giúp bạn xây dựng mối quan hệ tốt đẹp hơn mà còn mang lại sự an lành và hạnh phúc cho chính mình. Lòng khoan dung và từ bi đóng vai trò quan trọng trong việc giúp tâm hồn an nhiên, giảm thiểu căng thẳng và oán giận. Dưới đây là cách mà hai đức tính này có thể giúp bạn đạt được trạng thái này. Giải phóng cảm xúc tiêu cực. Khi bạn thực hành lòng khoan dung và tha thứ, bạn buông bỏ những cảm xúc tiêu cực như giận dữ và oán hận. Điều này giúp giải phóng năng lượng tiêu cực ra khỏi tâm trí, tạo điều kiện cho sự bình yên nội tâm phát triển. Tăng cường sức khỏe tinh thần. Từ bi khuyến khích bạn hướng đến sự thấu hiểu và chấp nhận người khác, giúp giảm bớt áp lực và căng thẳng trong các mối quan hệ. Khi bạn không để sự oán giận chi phối, tâm trí trở nên thư thái và thoải mái hơn. Nuôi dưỡng sự đồng cảm. Bằng cách đặt mình vào vị trí của người khác, bạn phát triển sự đồng cảm và từ bi, giúp bạn hiểu sâu sắc hơn về hành động và cảm xúc của họ. Điều này làm giảm thiểu sự phẫn nộ và mang lại cảm giác an yên trong tâm hồn. Giảm bớt xung đột nội tâm. Khi bạn từ bi với bản thân và người khác, bạn không còn đấu tranh với những mâu thuẫn nội tâm. Thay vì bị giằng xé bởi sự tức giận và bất mãn, bạn sẽ cảm thấy một sự nhẹ nhàng và bình tĩnh sâu sắc hơn. Cải thiện mối quan hệ. Khoan dung và từ bi giúp bạn xây dựng mối quan hệ chân thành và hòa hợp hơn với những người xung quanh. Khi các mối quan hệ trở nên bớt căng thẳng, sự an nhiên cũng được nuôi dưỡng trong cuộc sống hàng ngày.
Thúc đẩy lòng biết ơn. Khi bạn thực hành từ bi và khoan dung, bạn dễ dàng nhận ra những điều tốt đẹp trong cuộc sống và biết ơn những gì mình có. Sự biết ơn này mang lại sự hài lòng và giảm căng thẳng, làm cho cuộc sống thêm phần tích cực. Lòng khoan dung và từ bi đóng vai trò quan trọng trong việc tạo ra một môi trường hòa hợp, giảm xung đột và hiểu lầm. Dưới đây là cách mà hai đức tính này giúp xây dựng một không gian sống tích cực hơn. Thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau. Khi thực hành lòng khoan dung và từ bi, chúng ta học cách lắng nghe và chấp nhận sự khác biệt của người khác mà không phán xét. Điều này làm giảm bớt hiểu lầm, bởi mọi người cảm thấy được tôn trọng và thấu hiểu. Giảm thiểu xung đột. Lòng khoan dung giúp chúng ta không phản ứng một cách quá mức khi gặp tình huống bất đồng. Thay vào đó, ta tìm cách hiểu và giải quyết vấn đề một cách hòa bình. Từ đó, xung đột được giảm bớt và những mối quan hệ được duy trì trong sự hòa thuận. Xây dựng lòng tin. Khi chúng ta đối xử với người khác bằng sự từ bi và khoan dung, lòng tin được hình thành và củng cố. Mọi người cảm thấy an tâm hơn khi biết rằng họ sẽ không bị phán xét hay chỉ trích. Điều này làm cho môi trường xung quanh trở nên an toàn và tin cậy hơn. Khuyến khích sự hợp tác. Từ bi giúp chúng ta sẵn lòng hỗ trợ và hợp tác với người khác, ngay cả khi có sự khác biệt về quan điểm. Điều này tạo ra một môi trường làm việc hoặc sống chung tích cực, nơi mọi người cùng đóng góp và phát triển vì lợi ích chung. Giúp giải quyết mâu thuẫn hiệu quả hơn. Khi lòng khoan dung được áp dụng trong các tình huống căng thẳng, sự đối thoại trở nên nhẹ nhàng và hiệu quả hơn. Thay vì leo thang mâu thuẫn, cả hai bên có thể tìm ra giải pháp chung và học cách chấp nhận lẫn nhau. Truyền cảm hứng cho người khác. Một người sống với lòng khoan dung và từ bi thường trở thành hình mẫu cho những người xung quanh. Điều này khuyến khích người khác cũng thực hành các đức tính này, tạo nên một vòng tròn tích cực, lan tỏa hòa hợp và sự thấu hiểu trong cộng đồng. Lòng khoan dung và từ bi là những phẩm hạnh quan trọng trong giáo lý Phật giáo vì chúng phản ánh tinh thần cốt lõi của con đường tu tập, nhằm mục đích giải thoát khỏi khổ đau và mang lại hạnh phúc cho tất cả chúng sinh. Dưới đây là lý do tại sao chúng có vai trò thiết yếu. Thực hiện lời dạy của Đức Phật đã dạy rằng tất cả chúng sinh đều xứng đáng được sống trong tình thương và sự tha thứ. Từ bi là nền tảng giúp mỗi người vượt qua sự ích kỷ và hướng tới tình yêu thương không điều kiện đối với mọi người. Lòng khoan dung giúp chúng ta buông bỏ sự sân hận và oán giận, từ đó đạt được trạng thái tâm bình an. Giảm thiểu khổ đau và tăng trưởng hạnh phúc. Từ bi không chỉ là sự cảm thông mà còn là động lực thúc đẩy hành động để giảm bớt khổ đau cho người khác. Trong giáo lý Phật giáo, việc thực hành lòng từ bi giúp tạo ra phước đức, mang lại sự an lành cho bản thân và cả những người xung quanh. Lòng khoan dung, ngược lại, giúp giải phóng tâm trí khỏi sự căm ghét, mở lối cho một cuộc sống nhẹ nhàng hơn. Con đường giác ngộ. Đối với những người tu tập, lòng khoan dung và từ bi là phương tiện để đạt tới giác ngộ. Sự từ bi không chỉ giới hạn trong việc yêu thương con người mà còn mở rộng ra tất cả chúng sinh, từ đó giúp hành giả phát triển tâm vô lượng. Khoan dung giúp người tu tập không bị kẹt trong sân hận, một trong ba độc căn tham, sân, si, làm ngăn trở con đường giác ngộ. Nuôi dưỡng lòng từ và tâm hỷ xả. Lòng từ bi giúp phát triển tâm từ, tình thương và hỷ xả, buông bỏ sự cố chấp. Đây là những yếu tố quan trọng giúp con người sống hài hòa, không dính mắc vào những phiền não và đau khổ. Khi tâm hỷ xả được nuôi dưỡng, chúng ta dễ dàng tha thứ, không bám chấp vào sự thù hận. Điều này tạo điều kiện cho sự thanh tịnh và giải thoát. Xây dựng cộng đồng hòa hợp. Phật giáo khuyến khích mọi người sống hòa hợp và yêu thương lẫn nhau. Lòng khoan dung giúp giảm thiểu xung đột, trong khi từ bi tạo động lực để giúp đỡ và bảo vệ người khác. Điều này không chỉ làm cho cá nhân cảm thấy hạnh phúc mà còn tạo ra một xã hội tốt đẹp và hòa bình hơn. Phát triển trí tuệ và tỉnh thức. Thực hành lòng từ bi và khoan dung giúp tăng cường sự tỉnh thức và trí tuệ. Khi hiểu rằng mọi người đều có những khó khăn riêng, bạn sẽ có cái nhìn thông suốt hơn về bản chất của con người và cuộc sống. Từ đó giúp hành giả đạt được sự sáng suốt và trí tuệ để đối mặt với mọi thách thức. Để áp dụng lòng khoan dung và từ bi trong các mối quan hệ gia đình, bạn bè và công việc, bạn có thể thực hiện các cách cụ thể sau.
Lắng nghe chân thành. Hãy lắng nghe người khác một cách chân thành, không phán xét và không ngắt lời. Việc lắng nghe giúp bạn hiểu rõ hơn cảm xúc và quan điểm của người đối diện, từ đó dễ dàng thông cảm và chấp nhận họ. Thực hành tha thứ. Trong gia đình, bạn bè và công việc, không thể tránh khỏi những mâu thuẫn và sai sót. Hãy học cách tha thứ và không ôm giữ oán giận. Tha thứ không chỉ làm người khác cảm thấy nhẹ lòng mà còn giúp bạn giải tỏa căng thẳng và tìm thấy sự bình yên. Tôn trọng sự khác biệt. Mỗi người có quan điểm, lối sống và cách nhìn nhận khác nhau. Hãy tôn trọng sự khác biệt đó và không cố gắng ép buộc người khác thay đổi theo ý mình. Điều này tạo ra một môi trường cởi mở và hòa hợp hơn. Giúp đỡ khi cần thiết. Thể hiện lòng từ bi bằng cách giúp đỡ người khác khi họ gặp khó khăn, dù là những việc nhỏ trong gia đình hay hỗ trợ đồng nghiệp trong công việc. Sự giúp đỡ này không chỉ làm người khác cảm thấy được quan tâm mà còn tăng cường sự gắn kết giữa mọi người. Thể hiện sự kiên nhẫn. Hãy kiên nhẫn khi người khác mắc lỗi hoặc khi giao tiếp với những người có ý kiến khác biệt. Sự kiên nhẫn giúp bạn giữ bình tĩnh và phản ứng một cách từ bi, thay vì nổi giận hoặc tranh cãi. Tự kiểm soát cảm xúc. Khi cảm thấy tức giận hay thất vọng, hãy dành một chút thời gian để hít thở sâu và suy nghĩ trước khi phản ứng. Việc kiểm soát cảm xúc sẽ giúp bạn xử lý tình huống một cách từ bi và khoan dung hơn. Tập trung vào điểm tích cực. Trong bất kỳ mối quan hệ nào, thay vì chỉ trích, hãy cố gắng tập trung vào những điểm tích cực và ưu điểm của người khác. Điều này giúp nuôi dưỡng lòng từ bi và giảm bớt sự phán xét. Khích lệ và động viên. Khi ai đó gặp khó khăn, hãy dành lời khích lệ và động viên. Sự từ bi thể hiện qua những hành động nhỏ này có thể tạo ra sự khác biệt lớn trong tâm trạng và tinh thần của người khác. Thực hành chánh niệm. Dành thời gian mỗi ngày để thực hành chánh niệm. Điều này giúp bạn nhận thức rõ ràng hơn về cảm xúc của mình và cách bạn tương tác với người khác. Khi tâm trí được bình tĩnh, bạn sẽ dễ dàng hành động với lòng khoan dung và từ bi hơn. Đặt mình vào vị trí của người khác. Khi đối mặt với mâu thuẫn, hãy cố gắng đặt mình vào vị trí của người kia để hiểu được họ có thể đang trải qua điều gì. Điều này giúp bạn nhìn nhận vấn đề từ nhiều góc độ và tạo ra sự đồng cảm. Những cách này không chỉ giúp cải thiện các mối quan hệ mà còn góp phần xây dựng một môi trường sống và làm việc hòa hợp, tích cực, nơi mọi người cảm thấy được tôn trọng và yêu thương. Khi ta gieo mầm từ bi và khoan dung, cuộc sống sẽ nở hoa trong an lành và hạnh phúc. Câu nói này mang trong mình một thông điệp sâu sắc về sự tương quan giữa hành động và kết quả. Khi chúng ta đối xử với người khác bằng lòng từ bi và sự tha thứ, chúng ta không chỉ giúp họ cảm thấy được yêu thương và tôn trọng, mà chính bản thân chúng ta cũng tìm thấy sự bình an trong tâm hồn. Những hành động xuất phát từ lòng nhân ái và khoan dung là nguồn gốc của mối quan hệ tốt đẹp, giúp xây dựng cộng đồng hòa hợp và hạnh phúc. Hãy luôn nhớ rằng mỗi cử chỉ từ bi mà bạn thực hiện là một hạt giống, và khi được chăm sóc, chúng sẽ nở rộ thành những đóa hoa của niềm vui và sự thanh thản trong cuộc sống.